đây đây đấy ở đây hàng đây mê chắc là ba con ba nghe miếng đây thôi đây cho đấy cò cút ra thì cút rồi ở bên cuông món nó chưa món là nó được phần chưa còn ai được phần cò má luôn mai ơi mai ơi nó phơi chu bê phơi bạn hỏi ôn ơi ở bài đi chạy cho nó đây ra đi đấy em chạy hỏi sao đây mà quay đi mới chết cái tay đây đấy ở đấy hàng đây mê chắc là ta chuột tay này giờ là long rồi đi bay pram bờ đi cái pram mơn mơn một con pram cái tờ mơn tí con pram cái mơn tí con này pram ini main pram á, mua vô main pram đây. Ở đây anh perempuan đây. À bên. Oh, không kia vậy cái người một. Bán không? Cùng xe câu không? Giờ đây. Chắc mà vui trái mình đi có. Ba con mà ba đây mà cái nhông kết đó bằng pram đó hai con mà không vì vậy pram không mỗi quan pi này ha yeah giờ halo không à đây đồ bón ấy mời pram bạn ơi đi ơi đi được kiếm tinh miệng đi một chút kia đúng không phía chạy thơ muốn một bài chung qua con đây luôn hả nè
vừa quân đây thì bao nhiêu bông kia ăn hai mươi bông ba bông bông háo đây bông bông háo này háo này bay ra tí được. Miếng đây vâng. Đây cho đấy. Cỏ rồi cút ra thì cút rồi châu hiện to hẳn to đậm mà ở bên cuông món nó chiều món là nó được phân trường có nó được phân cỏ má nó Mày ơi, mày ơi. Ai hái nó phơi chu bê phơi bạc. Ôi nó ở bài đi. Đây cho nó đây. Đó đây. Cho đi đấy. Đó. Đây. Đây hỏi sao? Đây mà quay đi mới chết.
đây đấy đó. Ở đấy. Hàng bờ mẹ chắc mà nó chuột phai này. Giờ long. Long rồi. Đi, bay, pram, bờ. Đi. Cái pram, mơn, mơn, một pram cái tờ. Mơn đi một pram, cái mơn đi buồn mai. Pram. Ini mau pram lah, mau bujo mau pram deh. Đây, ini perempuan deh. Ah, baik. Oh, kau kiri, baik di bawah. Baru. Cùng về cô nó. Giờ đây. Chắc mà vui trái mà đi gió. Ba bông mặt, ba. Đây mà cái nhông kết đó. Bằng pram á. Cái con bọt mà. Ô, vì với pram không? Pram. Mỗi quan pi này ha. Anh ấy mơn pram, em hút pram con rất kinh mơ. Con hột đây cũng pi mơ. Yeah. Giờ hao không à? Berkuan. Lagi mana bom dia? Thái với bông. Ba bông. Hao đấy bông. Hao đấy. Hao đấy.
Vậy nói gì mình thấy bố bắt mơ không? Bố tôi ngon hết đó, chẳng hạn đó. Đó mà nhà với bố ấy. Bố gì ơi. Bố gì rồi. Và bắt bố cái nó. Thì bây giờ lùi ra bây giờ. Cô là hết thôi trời. Em má nó chào ba này. Chào ba miên rồi. Chưa cô ấy. Bay đi đi. Really good. Right, you got that?